Sữa rửa mặt hạnh phúc, sạch mụn, trắng da, giữ ẩm tái tạo da. Với các thành phần đến từ thiên nhiên, sản phẩm của chúng tôi sẽ giúp bạn xóa sạch mọi vấn đề của da. Từ các loại mụn như mụn đầu đen, mụn đầu trắng hay tàn nhang, sẹo lõm đến lão hóa da, sản phẩm của chúng tôi hoàn toàn có thể giúp các bạn lấy lại sự tự tin vốn có. Sản phẩm hiện đang được bày bán ở các siêu thị trên toàn quốc. Hạnh phúc bắt đầu từ làn da. Còn bạn đã sẵn sàng thay đổi chưa? Được sản xuất theo công nghệ châu Âu tiên tiến, với tinh chất nghệ vàng, thảo mộc thiên nhiên được chiết xuất bằng công nghệ lạnh, giúp bảo toàn dưỡng chất, vitamin, chất chống oxy hóa, đảm bảo chất lượng an toàn, hiệu quả tối ưu trong chăm sóc da. Sản phẩm đã được kiểm nghiệm nghiêm ngặt bởi các chuyên gia hàng đầu, đảm bảo an toàn cho mọi loại da. Sữa rửa mặt hạnh phúc, sạch mụn, trắng da, giữ ẩm tái tạo da.